dàn sao diện đồ đen, trắng dự cưới diễn viên Phương Lan. Lan Ngọc, Trấn Thành, Lý Nhã Kỳ, Tiểu Vi diện trang phục theo dress code đen, trắng đi dự hôn lễ Phương Lan, Phan Đạt tối ngày 20 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh. Sau đám hỏi hôm 18 tháng 11, Phương Lan, Phan Đạt tổ chức tiệc chiêu đãi bạn bè, người thân tối ngày 20 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong hôn lễ, cặp diễn viên diện trang phục màu trắng đón quan khách. Đông đảo nghệ sĩ Bắc, Nam đến tham gia tiệc cưới của Phương Lan. Trang phục dress code đen, trắng được tuân thủ theo quy định của cô dâu chú rể. Lan Ngọc là một trong những người bạn thân trong nghề của Phương Lan. Cô có mặt từ sớm để chúc mừng bạn thân lên xe hoa. Nữ diễn viên diện đầm 2 giây khoe vai gầy. BB Trần giả gái với trang phục khoe đường cong. Diễn viên Khả Như mặc đầm trắng khoe sắc. Diễn viên Trương Quỳnh Anh khoe vẻ gợi cảm cùng đầm cắt ao. Dù bụng bầu vượt mặt, Sam khéo chọn trang phục tôn góc dáng gọn gàng khi đi cưới. Trấn Thành dự cưới cùng bạn thân Anh Đức. Đàm Vĩnh Hưng giúp Phương Lan lên kịch bản tiệc cưới, đồng thời hát mở màn cho hôn lễ. Lý Nhã Kỳ đến chúc mừng đàn em thân thiết. Trước đó, cô đứng ra tổ chức tiệc độc thân cho Phương Lan trước khi về nhà chồng. Hoa hậu Tiểu Vi giấu dáng cùng đầm suông. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.